Lâm Canh Tân nói. Nhìn lại sự khởi đầu của Lâm Canh Tân. Nói về sự nghiệp diễn xuất của Lâm Canh Tân, thực ra có khá nhiều cuộc gặp gỡ liên quan. Khi còn trẻ, Lâm Canh Tân đã nổi bật so với nhiều thí sinh trong cuộc thi tuyển quốc gia nhờ ngoại hình nổi bật và được chọn thành công để trở thành người mẫu sách hàng đầu cho nhà văn nổi tiếng Giao Su Mần. Đây không chỉ là lời khẳng định về ngoại hình mà còn mở ra cánh cửa bước vào làng giải trí cho anh, có thể nói là cơ hội khởi đầu quan trọng. Thực ra trước đó việc Lâm Canh Tân vào học viện diễn xuất giống như một sự tình cờ và ngẫu nhiên hơn. Thời gian đầu đi học, cậu không mấy hứng thú với việc học, phải đến cuối học kỳ, cậu mới bị giáo viên nghiêm khắc cảnh cáo, suýt bỏ học. Chỉ sau khi được thầy hướng dẫn tận tình, cậu mới nhận ra tầm quan trọng của việc học của mình và dần dần bắt đầu cống hiến hết mình cho nó. Sau này, anh dần phát hiện ra tài năng và niềm đam mê diễn xuất, dần trưởng thành trong môi trường học đường, đặt nền móng cho sự nghiệp diễn xuất sau này. Trong suốt giai đoạn đầu của Lâm Canh Tân, chúng ta có thể thấy một số sự trùng hợp hoặc cơ hội ở khắp mọi nơi. Nhưng chính vì đã có thể nắm bắt những cơ hội quý giá này cũng như bỏ ra công sức và chất dinh dưỡng nên cuối cùng anh ấy cũng đã mở rộng sự nghiệp diễn xuất của mình và thực hiện bước đi đầu tiên. Một sự khởi đầu dường như tình cờ cũng tạo ra những khả năng vô hạn. 3. Tính cách và tình yêu của Lâm Canh Tân. Phần lớn sự quen thuộc của chúng ta với Lâm Canh Tân đến từ đời sống tình cảm đầy màu sắc và bắt mắt của anh ấy. Từ khi ra mắt đến nay, Lâm Canh Tân có thể nói là hình mẫu của đứa con hoang đàng với lịch sử tình yêu phong phú. Người ta tiết lộ rằng cô từng có quan hệ thân thiết với nhiều phụ nữ như Chiang Mai-chia, Chen Bích, Wang Liuwen, Sun Yi, Wang Lai-kun, v.v. Mỗi khi mối quan hệ mới bị lộ sẽ gây náo động trên mạng. Dù những scandal này cuối cùng cũng đã đi đến hồi kết nhưng cái mác tình hoang đàng vẫn in sâu vào anh. Anh ấy có vẻ là người phóng túng nhưng thực tế anh ấy khá giản dị và có thái độ sống độc đáo. Là một diễn viên, Lâm Canh Tân không phải là kiểu người làm việc chăm chỉ cho sự nghiệp của mình, anh ấy coi trọng bản thân cuộc sống hơn. Tính cách Phật giáo này có thể là một trong những lý do khiến anh ấy có thể xử lý tình yêu một cách dễ dàng, nhưng nhìn từ một góc độ khác, với thái độ sống thản nhiên như vậy, không có gì lạ khi anh luôn gặp khó khăn trong việc hoàn toàn vượt qua nút thắt trong sự nghiệp. Dù là giấc mơ của 900 triệu cô gái, hay đứa con hoang đàng đang yêu, Lâm Canh Tân đều có sức hấp dẫn bẩm sinh độc đáo. Anh ấy yêu đời và phóng khoáng, dễ dãi chính là điều khiến nhiều người hâm mộ mê mẩn. Nhưng trên con đường theo đuổi sự nghiệp của mình, anh cũng phải trả giá tương ứng, dường như việc bứt phá lối sống của chính mình luôn là điều khó khăn. 4. Nguồn gốc tình bạn với Vương Tư Thông. Khi nói đến Lâm Canh Tân, nhiều người đương nhiên sẽ nghĩ đến tình bạn thân thiết của anh với đại gia thế hệ thứ hai Wang Xi-cong. Mối quan hệ giữa hai người thực sự có một nguồn gốc thú vị. Lâm Canh Tân và Wang Xi-cong gặp nhau vì một tập phát sóng trực tiếp trò chơi. Hai người khi đó là đồng đội nhưng Lâm Canh Tân lại không may mắn và vô tình bẫy đồng đội Wang Xi-cong, khiến anh bị đối thủ mắng nặng nề ngay tại chỗ. Mặc dù lúc đầu thực sự không mấy thân thiện, nhưng đáng ngạc nhiên là sau đó cả hai đã gặp nhau và nói chuyện rất vui vẻ, và nhanh chóng hình thành một tình bạn tốt mà họ nói về mọi thứ. Khi đó, Wang Xi-cong là thành viên của Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật ngành giải trí. Với hoàn cảnh gia đình và tính cách hoang dã, anh ta đã nhiều lần chỉ trích những người nổi tiếng trên mạng và trở nên nổi tiếng.
Khả năng Lâm Canh Tân có được mối quan hệ vững chắc với một kẻ cứng rắn, như vậy đương nhiên dẫn đến nhiều suy đoán khác nhau về lý lịch của anh ta. Mặc dù tình bạn giữa hai người lúc đầu có một số giai đoạn nhưng cuối cùng họ đã trở thành những người bạn thân và hiếm hoi của nhau. Từ đó cũng có thể thấy sức hút cá tính độc đáo của Lâm Canh Tân thực sự khó đoán. 5. Phát triển sự nghiệp diễn xuất. Mặc dù sự nghiệp diễn xuất của Lâm Canh Tân bắt đầu suôn sẻ nhưng anh cũng trải qua một giai đoạn khó khăn và thăng trầm. Năm 2011, anh trở nên nổi tiếng một cách nhanh chóng sau khi đóng vai hoàng tử thứ 14 trong bộ phim cổ trang Bubu Trinh Xin, và triển vọng nghề nghiệp của anh rất tươi sáng. Nhưng ngay sau đó, do công ty quản lý Tangren Film and Television không thể duy trì hoạt động tiếp theo và sự nổi tiếng của anh, Lâm Canh Tân cuối cùng đã chọn cách chia tay công ty và chấm dứt hợp đồng 10 năm của hai người, ngay cả khi anh có phải bồi thường thiệt hại lên tới 2 triệu đồng. Đây chắc chắn là một lựa chọn khó khăn, nhưng Lâm Canh Tân rõ ràng đã quyết tâm tìm ra một lối thoát mới cho sự phát triển sự nghiệp của mình. Không lâu sau khi chấm dứt hợp đồng, anh nhận được sự đánh giá cao và yêu ái của đạo diễn nổi tiếng Từ Khắc. Kể từ đó, Lâm Canh Tân bắt đầu chăm chỉ làm việc trong lĩnh vực điện ảnh và truyền hình. Anh xuất hiện trong nhiều bộ phim của đạo diễn Từ Khắc. Anh cũng được đề cử giải Oscar và dần dần nổi tiếng trong lĩnh vực điện ảnh. Điều đáng tiếc là dù diễn xuất trên màn ảnh của anh nhiều lần được khen ngợi nhưng sức ảnh hưởng từ những tác phẩm sau này của anh lại không được lý tưởng. Lâm Canh Tân dường như đã dừng lại ở mức độ ít nổi tiếng, một cách đáng tiếc, không thể tạo ra bước đột phá quyết định trên sân khấu này và thực sự hướng tới đỉnh cao của toàn bộ sự nghiệp điện ảnh và truyền hình. Sau khi trải qua những khó khăn và mò mẫm, việc theo đuổi sự nghiệp của Lâm Canh Tân không phải chuyện một sớm một chiều mà anh cũng đang dần học được tính kiên nhẫn và tích lũy. 6. Cơ hội hiện tại và tương lai đầy hứa hẹn. Giờ đây, với sự trợ giúp của bộ phim truyền hình mới, Phân Sinh, Lâm Canh Tân cuối cùng cũng tận dụng được cơ hội một lần nữa và sự nổi tiếng trong sự nghiệp của anh ngày càng tăng. Sự cạnh tranh của anh ấy với Triệu Lệ Dĩnh trong vở kịch rất tuyệt vời và anh ấy đã nhận được sự ủng hộ và ngưỡng mộ của nhiều người hâm mộ mới. Tuy nhiên, cũng có một số nghi ngờ xen lẫn trong tiếng reo hò. Một số người chỉ ra rằng Lâm Canh Tân chỉ là một nam chính mặt dây chuyền, và anh trở thành hiện tượng thịnh vượng ngày nay chỉ nhờ sự hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh. Quả thực, Triệu Lệ Dĩnh hiện đã là một tên tuổi lớn cả về thực lực lẫn giá trị, vượt xa Lâm Canh Tân về quy mô studio cũng như số lượng người hâm mộ. Mối quan hệ giữa hai người trong cùng một khung hình đương nhiên sẽ được miêu tả là một mặt trời lớn và một chiếc lá xanh nhỏ. Tuy nhiên, tương lai của Lâm Canh Tân không phải là không có khả năng trở lại. Trong ngành có tin đồn rằng gia cảnh của Lâm Canh Tân không hề đơn giản, thậm chí anh ta còn có quan hệ họ hàng với Wang Si-kong, thế hệ thứ hai của người giàu nhất Wanda. Nếu những tin đồn này là sự thật, thì chỉ cần Lâm Canh Tân có thể tu luyện một cách hào phóng, cống hiến hết mình cho sự nghiệp và dựa vào điều kiện và lý lịch xuất sắc của mình, anh ấy vẫn hy vọng đạt được thành tích lớn hơn trong ngành này. Suy cho cùng, anh ấy vẫn còn trẻ, tiềm năng vô hạn và xuất thân đầy tranh cãi. Chỉ cần nắm bắt đúng đắn con đường phát triển trong tương lai, Lâm Canh Tân có mọi cơ hội để tự do dạo chơi trong đại dương giải trí và nỗ lực đạt đến đỉnh cao sự nghiệp của riêng mình. Vậy liệu anh ấy có đạt được mong muốn của mình không? Chúng ta sẽ chờ xem.